Và bây giờ mình sẽ được các bạn đi một vòng xung quanh thủ đô Baghdad của Iraq để xem cuộc sống ở đây diễn ra như thế nào. Quán mà hầu như chủ yếu là 100% là đàn ông tụ tập để hút shisha. Người dân Iraq rất thích tụ tập ở những địa điểm như thế này để tán chuyện. Còn đây là trung tâm văn hóa của thủ đô Baghdad, Iraq. Ở đây du khách sẽ được giới thiệu về những cái nét đặc trưng của nền văn hóa cũng như truyền thống của nước Iraq. Đám đông này toàn là ông tụ tập và họ hát hò rồi quay phim, không biết là vì lý do gì. Khả năng người đàn ông đang hát là một người nổi tiếng ở Iraq chẳng hạn. Còn đây là dòng sông tên là Tigris, con sông chảy qua thủ đô Baghdad của Iraq. Và có một điều cũng bắt buộc phải làm khi đến Iraq là phải đi một chuyến dạo trên con sông này bằng thuyền. Và hiện nay chúng ta đang ở trong một khu chợ rất là nhộn nhịp ở thủ đô Baghdad. Đây không thiếu bất kỳ một loại gì. Đây là cảnh những người đàn ông đang thử giày. Có vẻ ở cái quầy bán giày của anh bạn này rất là đắt hàng, rất là đông khách vào chọn. Đây là khu chợ bán các loại chim, ngan ngỗng, gà qué, không thiếu một cái gì cả. No. No. Vietnam. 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 Wow. Ở đây bán cả khỉ nữa. Tội nghiệp. Không biết là người ta bán khỉ về để nuôi hay để làm thịt đây. Tội nghiệp quá. Đây là đà điểu. Đà điểu con. Có một chú công nữa. Công. Đây có một loại gà rất lạ, không biết loại gà gì đấy. Màu trắng có cả màu đen nữa. Còn đấy còn có cả rắn nữa. Và đây bạn này là sao?
thử hai con rắn lên cổ xem nó thế nào, nhưng mà rất mạnh, không phải rắn độc, nó cảm giác hơi khó chịu, chứ tôi cũng không đến nỗi sợ lắm. Thấy có một người lạ đang thử mấy cái món này nên là mọi người xung quanh tới để xem. Anh bạn kia còn để một con bò cạp vào người mình nữa. Đây là bò cạp rắn. Như đây là các động vật nuôi thuần chủng nên là không độc nên là cũng không sợ. Đây là đây là phải bán thịt ở đây chủ yếu là thịt dê. Thức ăn đường phố của Iraq rất là phong phú, cá thịt đủ loại cả. Đầu dê và chân bò, có vẻ như chân bò. Bây giờ đây là mùa sung. Sung chín này ăn rất là ngon, mình đã ăn thử rồi. Ăn ngọt và rất là ngon, tuyệt vời luôn. Đây là quả trà là tươi và anh đào. Bạt ngàn sung, khắp nơi đều sung. Đây là một quán trà, mặc dù nhiệt độ gần 50 độ nhưng mà người Iraq vẫn rất thích uống trà nóng hoặc trà lạnh, tại vì theo họ thì là trà có tác dụng giải nhiệt bất kỳ thời tiết như thế nào. Ở bên trong đây là khách là kiểu đàn ông. Một quán trà rất là đặc trưng phong cách của Iraq. Đây là một lò nướng bánh mì. Bánh mì này là bánh mì rất là yêu thích ở Iraq này. Đây là loại bột và cho vào lò nướng như thế kia. Ở đây không chỉ nướng bánh mì mà họ còn nướng cả cá nữa. Những xe của quân đội trong tư thế sẵn sàng chiến đấu này cũng có ở khắp nơi trong thành phố. Và rất may là vừa nãy là mình đã nói chuyện qua với cái anh công an này và đã xin phép để được quay một đoạn để thấy là thủ đô Baghdad này được bảo vệ rất là nghiêm ngặt, nền an ninh mong manh này được bảo vệ rất là nghiêm ngặt. Quân đội có ở khắp mọi nơi ở trong tư thế sẵn sàng chiến đấu luôn. Mặc dù làm nhiệm vụ rất là nghiêm trọng như này nhưng mà các anh bộ đội đây cũng rất là thoải mái. Khi biết mình từ Việt Nam đến thì anh ấy cũng rất sẵn sàng để cho quay phim và chụp ảnh và nói chuyện, chứ không có tỏ thái độ gì cả, hay tỏ ra hay là muốn kiểm tra hay nào hết, rất là thoải mái luôn. Đây các bạn có thể thấy là các anh công an làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh ở thành phố Baghdad của Iraq này, súng đạn đầy người và mặc áo chống đạn để có thể sẵn sàng đối đầu với tất cả những cái nguy hiểm hoặc rủi ro nào có thể xảy ra. Hiện mình đang đứng ở quảng trường trung tâm ở thủ đô Baghdad của Iraq, và đây là một nơi cực kỳ nhạy cảm về mặt an ninh. Ở đây khắp nơi xung quanh đều có công an mặc áo chống đạn, súng ống đầy người đứng khắp nơi. Tại vì ở đây là cái nơi mà rất hay xảy ra khủng bố, đánh bom liều chết. Ví dụ ngay đằng sau mình là có bức graffiti mà các bạn có thể đọc cái ý nghĩa của nó. Còn đây là một góc của quảng trường trung tâm của thủ đô Baghdad. Để di chuyển trong thành phố thì cách rẻ nhất và tiện nhất là dùng cái app Careem, là một loại app giống như Uber. Khi Mỹ mở cuộc chiến tranh tấn công vào Iraq vào năm 2003 thì khu vực này của thủ đô Baghdad là một khu vực bị ảnh hưởng nặng nề, và đằng sau mình là còn các bạn có thể thấy rất rõ các dấu vết còn lại của chiến tranh.
các ngôi nhà đổ nát, bỏ hoang. Hầu như không còn ai ở những ngôi nhà này nữa. Và những ngôi nhà này có thể sập bất kỳ vào lúc nào. Thế nên là ở đây cũng nán lại đấy rất là nguy hiểm. Đây là những dấu vết hậu quả của chiến tranh để lại. Ở đây hầu như chỉ còn lác đác vài gia đình sống trong những ngôi nhà sập xệ như này. Khá là nguy hiểm. Thành Baghdad cũng là bối cảnh của rất nhiều câu chuyện cổ tích trong tập truyện Nghìn Lẻ Một Đêm. Ví dụ là sau mình là hình ảnh một chiếc thảm bay. Ngoài ra, ở khắp mọi nơi trong thành phố Baghdad còn có những bức tượng của những nhân vật khác trong truyện cổ tích Nghìn Lẻ Một Đêm. Ví dụ như là cây đèn thần của Aladdin, hoặc là nàng công chúa Scheherazade. Và tới đây mình xin kết thúc một chuyến đi dạo xung quanh thành Baghdad để cho các bạn thấy phần nào được cuộc sống diễn ra ở đây như thế nào. Hy vọng các bạn thích video vừa rồi và hẹn gặp lại trong các video lần sau. Chào tạm biệt.